Dạ mua xe góp nhưng mà ở cái chỗ bán xe á, tức là mua xong tặng cho 5 tờ vé số rồi vào trúng hết 5 tờ luôn. Chiếc xe tới giờ Chiếc xe 37 triệu mà trúng 36 có nghĩa là gì nè, chiếc xe 37 triệu lấy 5 triệu của chị, em sẽ đưa vô 5 triệu, bà ngoại sẽ cho 5 triệu là 15 triệu ha, là đi ứng trước, còn lại chị góp ít thôi, là bản thân chị phải tự góp. Thì đó, thì cái ngày mà đi lấy xe á, người ta tặng 7 tờ vé số nè, thì chị bóc 5 tờ hả, lốt xong về tối nó trúng luôn, lốt xong về tối nó trúng luôn. ơi. Thanh Thủy và Dương Lâm xin kính chào tất cả quý vị đến với chương trình Con tôi vô số tội. Và chương trình Con tôi vô số tội được phát sóng lúc 22 giờ 50 phút thứ bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Cảm ơn nhãn hàng Ala vượt qua nỗi sợ đái tháo đường đến từ Nhật Bản đã đồng hành cùng chương trình chúng tôi. Khách mời ngày hôm nay là một người bạn cùng nghề với Thanh Thủy, là một thần tượng từ nhỏ của con. Ảnh là cấp đẹp ngày xưa đó, đóng tội toan là vai cấp đẹp không, rồi bây giờ là đạo diễn phim sắp hot nữa. Chồng người ta. Ồ chết cha, chồng ai? Chồng người ta. Chồng của người ta. Là cái phim tên là Chồng người ta. Hết hỏi rồi. có ai đóng đi. Ai đóng? Có con đóng. Chết cha rồi, thôi xong rồi, xong. Dạ người ta chưa ra mắt nha mẹ nha. Dạ đó chính là diễn viên, đạo diễn Hữu Tiến cùng con gái của mình. Xin mời anh à. Chào Tiến. Chào bạn. Khỏe không? Khỏe. Chào bạn, chào con. Con gái xinh quá. Dạ con chào cô, chào chú. Tôi là Hữu Tiến, và kế bên là con gái Thi Tiên. Xin chào tất cả các bạn đang xem chương trình. Công việc của em hiện tại là gì? Dạ hiện tại là em làm skincare về spa anh, về thẩm mỹ, với lại tham gia một số hoạt động nghệ thuật cùng với bà. Cắt sữa rồi đó hả? Muốn làm gì nữa? Không mà con vừa nét rồi. Hả? Con muốn làm gì nữa? Nhờ em nó làm luôn nè. Thôi mẹ làm sao đó. Trẻ hóa da cái liệu trình này khoảng bao nhiêu lâu em? Dạ cái này là phải làm về máy móc với lại kết hợp thêm căng chỉ. Hết rồi mẹ ơi, bây giờ máy móc phải căng chỉ mẹ rồi. Tức là luồn cái chỉ vô rồi gịch đó rồi kéo. Không, đó là mai mẹ. Cái đó là tranh thiêu chữ thập, còn này là mình làm nhẹ nhàng, ta thẩm mỹ nhẹ nhàng thôi mẹ ơi. Mẹ tả thẩm mỹ gì sợ quá à. Bây giờ mà anh Tiến đẹp cái gì? Đây. Ê nó đẹp thiệt nha anh Tiến nha, nó căng nha. Đôi khi thấy nếp nhăn ngay mắt thôi nhưng mà cái vùng da đó, vùng da đúng căng. là cái vùng da nó vẫn còn. Dạ. Con cũng đẹp mà. Mẹ làm sao á? Con căng sữa nhiều lắm. Anh Tiến ơi, là bé Tiên là con thứ hai của anh Tiến. Dạ, rồi sao anh Tiến khi mà có bầu rồi sao lúc đó khó khăn sao anh Tiến kể cái vụ mà mới cấn bầu đi anh Tiến? Chắc là tại do cái cơ thể, cái cơ địa của bà xã em á yếu, cho nên là cứ bắt đầu hơi có bầu là nó có những cái vấn đề để mà bác sĩ nói rằng là thai yếu. Bác sĩ nói là không ổn lắm. Dạ. Thì anh mới nói thôi ráng đi, ráng được tới đâu hay tới đó. Mà lúc cấn bầu chị biết không, cái em nghe là người ta, tại em thấy có nghĩa là sao con mình cứ chuẩn bị đứa nào nó cũng có vấn đề về thai kỳ hết. Cho nên là người ta mới nói em chứ thôi đi cúng đi. Thì em mới nghe lời em đi lên trên núi bà Đen ở Tây Ninh á. Hồi đó không có cáp treo như bây giờ, đi bộ lên. Thì em lên em dám nói cho con sinh một đứa thứ hai này là một đứa con gái đẹp thiệt đẹp, rồi sao cũng được. Em nói đơn giản vậy thôi. Thì anh xin người ta đẹp thiệt đẹp mà anh xin đơn giản. Nhưng mà muốn sao cũng được, không có để ý cái câu muốn sao cũng được. Sao cái câu gì mà kỳ vậy? Lúc đó là em hoàn toàn không nghĩ gì hết. Tới chừng khi bắt đầu sau thì nói chung là cũng trầy trụa rồi, đủ được 5 tháng mấy thì bắt đầu lại quậy là này nọ kia. Bà xã bây giờ bà chịu hết nổi, muốn lấy ra. Thì bác sĩ nói là không có nên, được dưỡng được tới đây rồi thì thôi ráng đi, ráng được tới đâu hay tới đó. Là hành hả anh? Nó vừa hành mà nó vừa yếu nữa, có nghĩa là nằm một chỗ. Rồi đúng ngày 24 tháng 10 là ngày tối trời tối đất là bắt đầu bà xã phải chuyển bụng. Dạ. Tối trời tối đất luôn hả? Tối trời tối đất hình như lúc đó là nhật thật. Gì quái xuất hiện tối trời tối đất. Nó thui mây đen tới. Đó, cái em mới nói em cũng đang buôn bán ở ngoài chợ, cái em cũng nói bán ngoài chợ đó anh chưa làm viên hả? Lúc đó đã làm rồi. Sao buôn bán gì? Thì nói chung là kinh doanh vàng. Kinh doanh vàng. Kinh doanh vàng. Trời, làm bán vàng ngoài chợ hả? Đúng rồi. Tức là vừa làm diễn viên. Chắc là bán ngoài chợ, buôn bán ngoài chợ, tưởng bán rau bán cá.
hỏi kỹ vô bán vàng. Cái cũng nói chứ thì cho con của con nó thêm ngày nữa đi, chứ thôi ngày hôm nay tối thui không có hên. Rồi nó cũng râm ran cho tới 20 phút của ngày hay là rạng sáng ngày 25 là chị ra. Có nghĩa là chị ấm ức là của ngày 24 đó chị ra đúng 7 ngày sau má chị tưởng đâu đai luôn, bị điện giật. Lý do gì điện giật? Anh mới đẻ xong đi đâu mà điện giật vậy? Thì lúc đó là đi bán rồi cái mới đẻ xong 7 ngày đi bán hả? Không, em là đi bán, không có ai ở nhà hết. Bà đi vô nhà tắm biết làm sao bà bị điện giật, cái bà nằm. Cái bao nhiêu người báo ra thì mọi người cứ ôm ra mà vẫn bị điện giật. Cúp cô dao luôn mà điện vẫn còn giật ở trong người. Mọi người lấy cái mền xốc bà ra là thì mới phát hiện là cái cọng dây chì ở trên nhà người ta rớt ngay cái nhà tắm của mình. Mà hồi đó trong nhà tắm mình cái thời đó là còn cái cọng kẽm thì để dắt mấy đồ lặt vặt linh tinh phụ tùng đó. Nhưng mà chả biết sao đó, khi bắt đầu mà chữa lại hoàn toàn là mất sữa, là chị lại không có sữa bú. Thì sau đó cho tới đúng thôi nói là hai chồng chia tay. Thôi nôi hả? Là 1 tuổi đúng không? Đúng rồi. Tuổi đó. Nó có nhiều cái sự thay đổi kinh khủng luôn. Thì anh đi sinh anh nói sao cũng được, có đẻ Bởi đẹp. vậy sao cũng được. Của anh cái biến cố mà sao hai vợ chồng mà chia tay? Thường em thấy là con này theo mẹ, kể cả bản thân em có con hay con nó đu theo mẹ không? Thì đúng là vậy. Thì hồi nhỏ đó là theo mẹ. Nhưng mà sau đó thì có một thời gian thì có một cái vấn đề tế nhị thì giao lại cho ba, là cho em. Nhưng mà đúng ra là nhờ bà ngoại. Bà ngoại chăm hai đứa nhỏ cho tới khi bé này nó bắt chuẩn bị đến lớp 6. Khi tụi nó còn nhỏ đó thì em ra ngoài em ở, nhưng mà sáng em vẫn đưa rước tụi nó đi học. Rồi chiều em về em vẫn rước nó về, em vẫn tắm rửa rồi cắt móng tay rồi dạy học này nọ, xong còn 8-9 giờ là em mới đi. Cứ thế cho tới khi bắt đầu chị chuẩn bị lớp 6, bà ngoại nói thôi nó lớn rồi, tôi mặt nó ngộ quá, tao sợ lắm. Thằng trai thì tao không sợ nó có bầu, nhưng mà con gái tao sợ lắm. Cho nên là mày mang nó về canh nó cho kỹ giùm tao nghe, nó đi đâu mày phải đi theo đó. Chị tin không? Có nghĩa là em ở nhà thuê thì trường của chị học ở đâu thì em sẽ thuê nhà gần đó. Rồi như vậy là từ cái lúc mà con ở với ba con là cứ phải thay đổi nhà Thôi liên tục. cho tại khi Tới em ra cấp 2 rồi phải tới cấp 3. thì đúng rồi, tại khi em ra là coi như là em không có cái gì hết. Ủa gì kỳ vậy? Lúc đó bán vàng mà giờ chia tay không còn cái gì luôn anh? Bao nhiêu chuyện nó ập tới, không còn cái gì hết, tan tác hết tất cả mọi thứ. Ra trống nuôi con luôn, nuôi 2 đứa. Giỏi quá. Ủa mà lúc đó là anh đã đi phim nhiều rồi đúng không Tiến? Đi phim rất là nhiều rồi, vui lắm bà ngoại đó nha. Bây giờ về nha, tao không có nói nhiều, người tao rõ ràng thẳng thắn lắm. Tiền học tiền ăn của hai đứa nhiêu cưa đôi. Tiền học Bà tiền... ngoại có điều kiện đúng không? Bà ngoại có điều kiện, bà ngoại cực kỳ có điều kiện, cho nên bà ngoại nói chia đôi. Mày nữa tao nữa. Tiến đi quay đi rồi ở nhà với bà. Không, có nghĩa là khi nó về nó ở với em thì bản thân em là phải nhốt nó ở nhà. Nhốt nó ở nhà hả? Thì đúng rồi, bắt đầu khi nó lên lớp 6 là chị nghĩ nó bao nhiêu tuổi? Bắt đầu là trổ mã rồi. 13. Dạ. Nhốt Thì em nhà. đăng ký cho học ở trường, ăn cả ngày. Xong rồi chiều sáng là em nấu cơm, mang cái gà mên theo chị đi học. Thậm chí cho tới khi chị đi làm. Đúng rồi. Sáng Tiến dậy Tiến nấu. Có một chương trình anh nghe anh Tiến nói là anh nấu một cái nồi gì mà anh để trong tủ lạnh cái 4-5 ngày ăn dần dần đúng không? Đúng rồi. Nấu mà bỏ trong tủ lạnh xong rồi múc ra hâm tới hâm lui. Con, ba nấu đồ ăn ngon không con? Dạ ngon con. Ngon hả? Ngon chứ. Rồi ở nhà nhốt với anh rồi bao nhiêu lâu anh mới thả con bé ra? Tới lúc mà nó học hết lớp 12. Nhưng mà nhỏ này nó biết duy trì được số phận lắm. 15 tuổi nó đi học về thì ở trường, ở lớp nó mấy cái đứa bạn nó có nói ê nhà tao có bán kinh doanh son, mày lên Facebook mày két xong rồi mày bán được tao đi mà tiền lời. Và bắt đầu chỉ làm điều đó. Bắt đầu chỉ bán được là bắt đầu tới quần tới áo. Có là chị nó kinh doanh online từ lúc đó rồi. Rất là có hiếu, rất là thương ba, muốn đỡ đần cho ba. Nó có học trường mình không Tiến? Không có học trường mình. Cứ mỗi một lần mà tới chị nghỉ hè là cái nỗi khổ của em. Bởi vì nghỉ hè chứ không đi học em vẫn phải đi làm. Cái cách giải quyết của em là bởi vì em cũng quen nhiều đoàn phim. Thì cái mình xin cái là phim cổ tích thì đó đóng vai mấy con quỷ nhỏ, con của Lê Bình đó, đỏ tóc đỏ chị thấy cứ cho chị đi, chỉ có trải một cái thời gian hè của chị. Rồi bắt đầu chị lớn chút xíu tới bà Hạnh Thúy, bà hốt bà nói ra đem vô đóng kịch truyền hình thì em đưa vô. Rồi lớn tí bắt đầu chuẩn bị tốt nghiệp lớp 12 thì có cái phim đóng vai con em làm, cứ đưa vô cho trải nghiệm mà vui lắm chị. Có nghĩa là hết lớp 12 là em hứa em nói là thôi để bà thưởng em chỉ nói là thưởng thôi chứ em chưa biết cái gì hết. Thì chị đóng cái đó đâu được 10 mấy phân đoạn hãng phim TFS. Chị đóng xong 1 tuần chị đòi tiền liền, cát xê chỉ là 4 triệu. Quay vừa xong nó tiền liền ba. Là coi như là em phải ứng tiền của em với em cù, em bảo em cộng thêm 6 triệu mua chị cái iPhone S4 trời để ơi. thưởng.
là phải lỗ luôn. Thì đúng rồi, lỗ trắng thôi lỗ chứ. trắng luôn. Dạ. Chứ bây giờ em thích nghệ thuật hay là em thích kinh doanh vậy? Em thích kinh doanh hơn đúng Em không? thích kinh doanh hơn. Cái cột mốc đáng nhớ là khi mà khởi nghiệp như thế nào em còn nhớ không? Thật ra cột mốc mà để khởi nghiệp thì phải nói là làm spa nhiều hơn là mấy cái lặt vặt. Ba em cũng động viên, với lại cho làm phát triển thoải mái. Rồi nghe nói là cái thời gian này em xin ba nghỉ học nữa hả? Tại vì thật ra là từ nhỏ là em đã Học không giỏi đúng không em? học cũng khá nhưng mà lười học lắm, đi học cũng như là cực hình Giọng vậy. đẹp đó mẹ, em lười học lắm. Chuyện gì con cũng biết hết trơn vậy Biết đó. chơi rồi, con có Facebook mà. Theo dõi. Em nó đẹp quá à. Thì đó. Thằng nó đi xinh, nó đẹp nó xinh cho nên rằng là bà cũng sẽ rất Là là vất năm lớp vả mấy nhiều xin ba lắm đúng nghỉ không? học? Vất vả. Dạ em cũng học hết lớp 12, vô đại học rồi bắt đầu mới xin ba nghỉ học. Lúc đó làm sao anh Tiến? Chị nói với em là con muốn xin đi làm đó, ít nhất phải có bằng đại học mới dễ xin đi làm. Vừa nói xong buổi sáng là buổi chiều chị nói chị xin đi làm được liền. Em không ngờ luôn, chị xin vô bệnh viện thẩm mỹ. Có nghĩa là người ta cần những cái bạn mà ngồi nghe lễ tân giống như gọi là hàng mẫu vậy đó, đẹp sẵn. Rồi thế là Đi làm. đi làm giờ sáng em vẫn nấu cơm em chở tới đó, Hồi thiêu quá rồi. chiều vẫn về y chang vậy. Nhớ tháng lương đầu tiên là nhiêu tiền không em? Dạ tháng lương đầu tiên là 5 triệu. Rồi lấy cái tiền đó làm sao? Dạ đi mua xe. Giờ đi mua xe. Hả? Rồi con bé này cuộc đời nó iPhone với xe không vậy? Rồi gài vô hỏi có mua cho ba không? Định rớt cái mắt hiểu không? Bé mua xe. Dạ mua xe góp nhưng mà ở cái chỗ bán xe á, lúc mà mua xong tặng cho 5 tờ vé số rồi vào trúng hết 5 tờ luôn. Chiếc xe tới giờ Chiếc vẫn xe còn. 37 triệu mà trúng 36 Có nghĩa là gì nè, chiếc xe 37 triệu lấy 5 triệu của chị, em sẽ đưa vô 5 triệu, bà ngoại sẽ cho 5 triệu là 15 triệu ha, là đi ứng trước, còn lại chị góp ít thôi, là bản thân chị phải tự góp. Thì đó, thì cái ngày mà đi lấy xe á, người ta tặng 7 tờ giấy số nè, 5 thì chị tờ. bóc 5 tờ hả? Chị bóc xong về tối nó trúng luôn. Bóc xong về tối nó trúng luôn. Ơi. Trúng, chị biết không, có như chỉ sai một tờ độc đắc thì chị có nghĩa là trúng cái đó là số hình như là là độc đắc. sai một Ủa số mà là độc chủ đắc. xe cho hả em hay là ai Chủ cho? xe cho. Thử xe cho. Ủa chứ em mua xe có ai cho em đâu hay là thấy Không, cái đẹp em cho? mua ở Honda. Xong rồi ở đó có chương trình. Cái coi như là đi đổi cái là coi như trả lời cho ba, trả lời bà ngoại chỉ lời được nguyên chiếc xe. Trời chị hên quá, chị mới khởi nghiệp mà chị hên quá Giờ trời. dễ sợ luôn. Quá trời. Rồi xưa đi học sao anh chỉ đẹp rồi đi học có bị Đánh lộn quanh năm suốt tháng. là Chị đánh bị ta, người ta ta đánh quýnh chị. rồi sao? Chị đánh người ta, chị đánh lộn với con trai không à. Bé này cốt nó giữ từ nhỏ rồi. Có đâu, thật ra là lúc nhỏ giỡn rồi cô. Xong rồi mà mấy bạn hay mét cô, mét thầy á, xong rồi mời phụ huynh. Tôi quýnh người ta. Đừng quên luôn. Thì bây giờ vô cái là cô giáo nói anh ơi bây giờ anh coi là con gái anh chứ sao đánh lộn với con trai không à. Thì anh mới nói chứ bây giờ mấy thằng trai đó làm sao hay không. Vấn đề là tôi biết là học trò thì cũng chọc qua chọc lại, quẹo tới quẹo lui, nhưng mà cái người khi cuối cùng á là cái người chiến thắng thuộc về con gái anh, cho nên tôi đành phải mời anh lên. Có học võ không con? Tức là đánh rừng đó hả? Nhiều khi chắc mấy bạn cũng nhường á cô. Vậy hả? Quá trời. Vấn đề không phải là cô nói là vấn đề đánh lộn, mà cô nói là nó là con gái, mình phải tiết chế lại cho nó để cho nó nữ tính chút. Mà mình biết cái nết con nhỏ này nó thuộc dạng nữ tính rồi. Thử bây giờ đi em mà mời nó đi ăn đi, làm sẽ thấy nó ăn rất là thoải mái, nó không có chi về. Không có nha, cái này kể thêm nha. Ăn hàm hồ anh. Tự nhiên nó không phải như Mà sao tướng đẹp thế vậy? này thế nọ kia. Ăn thoải mái sao tướng đẹp Em ơi, vậy? 2 giờ sáng còn có thể gõ cửa kêu anh làm đồ ăn cho nó đó. Vậy đó hả? Bà nói Hoàng. Khoan. 2 giờ sáng thì con không tự nấu hay sao là ba phải nấu? Quen vậy đó. Hả? Cho đến bây giờ con vẫn cứ nhõng nhẽo vậy. Bây giờ hồi nhỏ thì chưa làm được, nhưng mà lớn bắt đầu như vậy là cái thôi theo cái thói quen, thích được phục vụ. Không, thói quen là nhõng nhẽo với ba con nó bụng quá à. Thì thôi, bà ra nấu mì cho ăn thôi. Tại vì Con chiều vẫn quen tỏi với rồi. ba, tại vì ba chiều con quen rồi. Nhưng mà con bé này chắc cũng lì. Hả con? Lì lắm chị ơi. Chắc Em cũng duy lì. nhất em đánh chỉ một lần. Có nghĩa là khi bắt đầu chỉ vô là cái trận đó là đánh lộn hơi căng, cô giáo như mẫn vốn, em về em làm hỏi lý do tại sao. Thì em hỏi mà không chịu nói, em quất một cây cũng không nói, em quất thêm cây thứ hai không nói, quất thêm cây thứ ba không nói, cái em giận qua quýnh thêm gần 10 cây, xong em bỏ em đi, Không nói luôn. không khóc mà không nói tới khi em đi bắt đầu mới khóc. Bà ngoại đấy mày giết nó chết luôn đi, nó khóc ở nhà kìa, nó sợ tại sao hồi nãy con trước mắt còn nó không khóc. Tao đâu biết, bây giờ mày hỏi nó đi, là xách đồ đi luôn. Em kiếm muốn chết. Ủa bỏ nhà đi luôn anh? Bỏ nhà đi luôn. Năm mấy tuổi anh? Lúc đó là bắt đầu lên lớp 6 đó.
Trời ơi, 13, 14 tuổi đó. rồi mới lớp 6 rồi, đâu có lộ nó bỏ nhà đi luôn rồi. Thời đó là đánh nó trận đó là nó nói là em không có thương nó, là bỏ nhà đi luôn đó. Đi bao lâu? Lúc em đi đâu em? Đi đâu? Thì cũng đi công viên, em đón hoài không được. Thì tụi nó nói là Tiên nay là không đi học. Trời ơi. Thì em mới hỏi rằng là hôm nay là nghỉ học là gồm có những ai đó ha. Em rà lại xong thôi, những đứa này có bạn chung với Tiên hay không. Bắt đầu đứa này học trò sẽ nhiều chuyện, bắt đầu cái mò cho tới nhà có mấy đứa kia đó. Nhà mấy đứa kia xong cái mấy bà kia cũng khóc lóc này nọ kia. Mà em nói bây giờ là đi với ai, nó nói là tôi không có nói cho anh biết, tại nếu tôi nói cho anh biết á con tôi nó không về, cho nên tôi kêu con tôi về thôi, thì chắc chắn là nó sẽ đi về chung với con anh đó. Cứ vậy đó mà ra cuối cùng về được cái chị. Trời ơi, mệt mỏi. 12 giờ đêm. Không, cái cảm xúc anh lúc chắc khủng khiếp anh Tiến. Trời ơi, không biết nói sao luôn, anh sợ muốn chết lắm. luôn. Vậy ha anh. Là lần đó tới nay là không dám đánh thôi. Không dám đánh được. Có dám la chị không anh? La Vẫn la. sao không la vẫn la chứ. Con mình mà vẫn la, mà bắt đầu là la nặng cái rồi sau này cái la nhẹ. La nhẹ rồi. Và càng lớn thì mình phát hiện một điều là chị tự có trách nhiệm với nỗi sai của chị. Có là chị sai chị sẽ tự sửa, nhưng mình mà làm quá chị là chị lì. Ví dụ như là chị thất tình hay là chị làm ăn không được hay gì là chị về chị khóc hay là chị kể mà không có. Tất cả những quyết định của chị là chị quyết định hết. Mở quán ốc là con sẽ tự mở quán ốc. Tụi con gan dữ vậy con. Rồi mở ốc nó thành công không? Cái tiền mà ốc đó là ở đâu ra? Tiền bà cho mở. Bà Hoài. Lúc đó là Bà Hoài hả? dạ đúng rồi. Trời ơi. Lúc đó là mới có vừa đúng 18 tuổi. Xong rồi Không có hùng với ai đúng không? chưa, lúc đó là chuẩn bị nghỉ học. Nhưng mà mới có cái quyết định trong đầu thôi chứ chưa nói phải hết. Thì mở quán trước để chứng minh cho việc mình nghỉ học là đúng. Thế là mở quán mà trời ơi Banh lắm. phát. Trụ được bao lâu em? Dạ tầm 3 tháng. Tại nó thích ăn ốc thì đi ngang thấy mấy quán ốc là đông, nó nghĩ là đông sẽ dễ kiếm tiền. Mà nó đâu biết rằng là quán ốc thì phải kèm theo bia. Chị có tin có những cái đêm mà em ngồi một cái quán đối diện, đêm nhìn sang quán đó em không bước chung vô quán đó nha ha. Em ngồi mà cho tới 2-3 giờ sáng em thấy còn 1-2 bàn le que mà nó ngồi nó gục lên gục xuống để chờ những cái người đó đi để mà nó dẹp. Rồi sau đó rồi bắt đầu á nó phải tự chạy xe về, rồi em đi đằng sau lưng đó em không nói tiếng nào hết. 1 tháng chờ như vậy mà chị biết không, sáng thì em phải đi dạy của em đi quay, coi như là em chỉ ngủ được đâu 2 tiếng thì 7 giờ 8 giờ là phải lên trường em dạy, không đi dạy thì phải đi quay. Là nó như cổ cò thì em cũng là đây là cò con như là cò cha. Hai người ốm xanh xương rồi mà em không nói tiếng nào hết, em chỉ theo dõi chứ thôi. Rồi bắt đầu cái chị không đợi em nhảy vô em phủ canh chừng để cho nó có thời gian nó ngủ. Em canh bắt đầu từ 11 giờ đêm để cho nó có thời gian nó ngủ để nó đi học, sáng nó còn đi học. Còn em thì sáng phải đi dạy. 3 tháng chờ chị biết là xác em còn gì nữa, nhưng mà em cũng không nói tiếng nào hết. Nó cũng không nói tiếng nào hết, kình mà kình cho tới khi banh thôi. Mà có điều là em chưa bao giờ nghe nó than. Nó có thất bại nó cũng không than, nó có buồn nó cũng không than. Có thể là nó vô trong phòng nó đóng cửa nó khóc gì không biết, mà với mình thì là ở ngoài là bình thường. Tới giờ ăn nó vẫn ăn, nó mở cửa một cái là ăn là giải quyết cho ăn xong hợp đồng muốn làm gì làm. Trời ơi. Nói chung là từ đó giờ những cái số mà tham gia đây cái lần đầu tiên mà ba mà kể tội con mà nhiều như vậy luôn mẹ. Từ trước giờ tao vô tao giấu anh, tao dụ tao kể á, tao kể cũng mé. Còn anh là thuộc dạng quạch tẹt luôn rồi đó, anh thuộc dạng mà phanh phui hết rồi đó. Kể hơi lời. Kể lời. Nãy giờ là chương trình là con tôi vô tội, chứ này là ba kể hết tất cả tội lỗi của Tiên luôn. Không biết ở nhà ba có tật xấu gì không Tiên? Nhiều không chú? Nhiều lắm rồi, thôi chú luôn. Sao là tật xấu ba là cái gì nè? Em đòi nuôi mèo, xong rồi cái không cho, bảo là nói là bây giờ một là mày đem con mèo về là tao đi ra dọn ra khỏi nhà. Vui cái lộn con mèo. Tiếng cái lộn với con mèo gì đó, xong rồi đem mèo về xong giờ thương con mèo hơn luôn. Mà bữa anh có đi, anh đi không? Dạ không có đi đâu, Anh thương nói hả? ngày đầu tiên là đã thương con mèo luôn mấy rồi. con mấy mèo? Con nuôi 3 con. Đây em nói chị nghe chuyên cái chuyện mua bán nữa. Nuôi một con xong xuống cái đem một con về để cho nó phối, xong xuống bắt đầu nó phối ra một con mà. Đúng rồi. Mà nó đẻ Nó lần là phối 10 mấy được con. 5 con. 2 đợt là chị bán được luôn. Con này gì cũng bán ha, ghê. Trời, nó bán được hết. Em nói gì nha, quần áo nó nha, nó bận được qua một lần rồi nó đăng trên Facebook. Quần áo này mình đã bận qua một lượt, em không nói gì hết nhưng mà em nhìn vô đó, mình bận qua một lượt rồi bán lại hết. Nó bán được hết chị. Rồi sao ba còn tật xấu gì nữa không em? Ba hay quên. Ba hay quên hả? Dạ. Ba hơi đảng trí xíu rồi. Đạn trí qua đạn trí rồi ha. Hơi đảng trí xíu. Dạ rồi. Dạ. Một câu hỏi nhiều khi hỏi 10 lần. Cái đó là một cái cố tật của người lớn tuổi đó ra tiếng. Nhưng mà thật ra là mấy đứa nhỏ nó đâu có biết. Đúng rồi, nó không Hồi hiểu nhỏ được là nó mình cũng vậy. Thí dụ như mình chở đi chơi, ba ơi
sao cái này nó cứ xoay vòng vòng hoài vậy ba. Cái chị thấy mấy cái trò chơi ở đầm sen rồi nó quay vòng vòng, nó thì người ta gắn điện vô thì người ta chơi vậy thôi con, tại sao vẫn cứ này cái dẫn vòng vòng, có gì đâu mà chơi. Thì cũng thích vậy đó. Có một câu hỏi nó vẫn hỏi là 10 lần, có những câu hỏi thậm chí nó hỏi vẫn hơn 100 lần mình vẫn vui vẻ trả lời. Xong giờ bà hỏi lại. Bây giờ mình hỏi lại có thể là bạn ấy không vui. Em thuê có nghĩa là cái nhà liền 2 căn, cách cái chữa một cái khoảng sân rất là rộng. Mình sẽ share tất cả mọi cái với lại cái nhà kế bên. Hiểu rồi. Tức Mà lỡ người ta cũng đi làm sao, đâu phải người ta ở nhà canh bên suốt đâu. Ủa trời, anh Tiến ở nhà thuê bao nhiêu năm anh Tiến? Em không tin luôn. Bữa em coi chương trình đó em mới biết đó anh Tiến. Và thật sự em coi em rất là xúc động luôn á. Chắc là mỗi người đó là cái số. Khi em hồi nhỏ thì em ở với mẹ thì không phải là ba của mình, thì nếu mà ở với ba thì không phải mẹ của mình. Thì khi em lớn lên lập gia đình thì em ở rể. Chị nghĩ đi, thì khi mà ở rể, khi ly dị thì em bước ra đời em ở nhà thuê. Rồi. Mà trong khi hồi đó chỉ biết cái nghề của mình mà, cho dù mình có cố gắng như thế nào mà với một thân một mình thì làm sao mình mua nổi nhà em. Chi phí mình là 2 đứa con nữa. Mặc dù là bà ngoại nói rằng là nửa thì nửa, nhưng mà trách nhiệm mình phải biết chứ. Đó, cho nên cứ thế nó cứ vậy thôi. Cho tới khi giờ phút này thì em vẫn ở nhà thuê. Còn bây giờ nó làm được thì nó để dành nó dụm được. Em có nói với Ti như vậy nè, chị. bản thân ba giờ ba cũng không đòi hỏi phải có một cái nhà cho ba. Em tuy rằng miệng em nói là nhà cho em thật là, nhưng mà cái thâm tâm của em á nha, em nghĩ bây giờ em ở nhà thuê tới khi em chết chả sao hết trơn á. Em chỉ muốn là cho bạn có một căn nhà. Bởi vì bạn quá cá tính. Em sợ lỡ như bạn giống như mình, bạn không có được hạnh phúc như với ai đó, thì bạn phải có cái phần của bạn để bạn không có phải phiền lụy tới người khác. Không, em cá tính với ba hả? Dù người yêu em có cá tính gì không bé? Không thì nó quýnh tùm lum tùm bạn trai la. đó. Có quýnh người yêu mà em. Không có. Không, bé chuyện nhỏ nhẹ mà đúng không? Tới giờ phút này thì em không muốn bạn thay đổi gì hết. Bởi vì anh đã biết đây là một người cô gái thuộc dạng cá tính. Bạn tự đi lên bằng cái con đường của bạn mà bạn chọn. Bạn chưa vào thang, bạn biết cái sai của bạn, bạn tự sửa theo con đường của bạn. Bạn nghĩ đây là một người phụ nữ tự chịu trách nhiệm cuộc đời mình. Cho nên em chỉ ok, bạn như vậy thì cứ để bạn như vậy thôi. Em không có mong bạn thay đổi gì hết, chỉ mong rằng là bạn hạnh phúc theo suôn sẻ như cái mà bạn mong muốn. Từ trước giờ em là người chắc không thể hiện tình cảm, bạn nào ôm anh hôn anh đụng anh. Chưa bao giờ hồi nhỏ em có. Trời, chị nghe hồi nhỏ em đi quay nghe là coi như áo của em là phải để lại. Đắp nó nghe hơi em thì nó mới ngủ. Mà lớn lên là không thể hiện tình cảm. Nhỏ này kỳ vậy. Sao kỳ vậy em? Nhõng nhẽo thì có. Tới bây giờ vẫn nhõng nhẽo. Không bao giờ nó thương ba, không bao giờ nắm tay ba. Không bao giờ không có nắm tay. thường thường phải yêu. Nhưng mà cho tiện. Ta ngủ gõ cọc ba. Đi với con. Như hai người bạn vậy đó ha. Tới đó đi với con xong xuôi hỏi mua cái gì, mua cho ba món quà ba thích cái gì. Trời, thường thôi được rồi Ti. Rồi nó dắt em vô một cái, cuộc đời em chưa biết hàng hiệu là gì, một cái đôi giày Louis đúng cái gì đó, cái gì gai dạ. Đầu là dắt đi mua Louboutin trước, xong rồi nó nói là bây giờ á ba bắt đầu ba đi trang sự phục kiện của ba không có liên kết với nhau cho lắm, không dính đúng không? Đó cho nên là sẽ ghét mới có một vài cái. Em nhìn đôi giày mà em hết hồn, rớt nước mắt anh. Trời ơi. Không thôi, cứ tự nhiên thấy ngay cái ton cái gỡ lên nhìn vô hi vậy đó, trong tài khoản vậy đó. Tin vậy đó. Mày bị xử đi, mày ép con này con nó nói đi. Nói gì? Mày ép gì nó nói với ba nó cái điều gì đi. Con thấy cái con này nó có cá tính quá, tao sợ. Bây giờ á, nhân chương trình này em có cái lời nào mà đó giờ em chưa thể hiện với ba hoặc là chưa nói với ba thì ngày hôm nay với bộ giả bộ nói thử được không? Em với ba giống như là hai người bạn chứ cũng không có khoảng cách. Ở gần nhau quá, cái sự liên kết nó hiểu nhau hết, cho nên không cần phải nói gì nhiều. Những cái gì guốc quách trong gia đình là sẽ đối mặt nhau nói chuyện, chứ còn không có ba ơi con thương ba quá hay là ba thương con quá này, nó không có mấy cái chuyện đó chị. Không có. Muôn đời Chị tin thôi. Thấy hơi sụ mặt xuống xíu là tiên rồi vui lại. Có thể là con có một số cái con làm ba buồn nhiều, nhưng mà con nghĩ là qua những cái câu chuyện đó mà cha con có nhiều kỷ niệm hơn với nhau. Bây giờ lớn con cũng khác rồi, không có còn như ngày xưa nữa. Con nghĩ là ba cũng nhìn thấy điều đó. Thì con mong là hai cha con sẽ cố gắng hơn trong năm nay và những năm tới. Rồi sau này có chồng rồi có bỏ ba mình không hay là rước ba vợ luôn? Anh nghĩ sao? Anh thì nghĩ vậy nè, anh không có ở chung với đứa con rồi hết, tánh anh khó lắm. Bởi bản thân anh là cái đứa này là đứa anh cưng nhất, anh nói thiệt. Cưng à? Mà nếu mà nói động tới con anh không chịu. Đúng rồi. Mà chắc chắn là con mình nó sẽ sai, cho nên thôi tốt nhất để cho vợ chồng nó ở chung với nhau đi, lâu lâu thăm mình là được rồi. Em nghĩ hay là vậy. dành nuôi cháu. Em không dành nuôi cháu luôn.
hay mướn Em không dành nuôi cháu luôn em chị. mua nhà kế bên đó em, có cái cửa không gió đó hiểu không, cho nó ngó qua. Không, con nghĩ là ba sẽ thích nuôi cháu. Đó theo đó cái ý đó là coi như nó đẻ xong rồi mình nuôi đó. Cảm ơn anh Tiến cũng như là cảm ơn Tiên ngày hôm nay đã tham gia chương trình Con Tôi Vô Số Tội. Thay mặt cái chương trình tặng cho Hữu Tiến một món quà để chăm sóc về sức khỏe của mình. I love you, vượt qua nỗi sợ đái tháo đường. Xin cha con Hữu Tiến xin cảm ơn chương trình, cũng như là cảm ơn chị Thủy với lại Bảo Lâm. Mong rằng là qua những chương trình này sẽ mang lại nhiều ý nghĩa cho tất cả các bạn xem đài và khán giả. Những câu chuyện mà ba em kể hôm nay á thì không bàn bạc trước, cho nên là cũng hơi bất ngờ, nhưng mà xem như là một kỷ niệm của hai cha con. Và xin cảm ơn chương trình. Cảm ơn anh Tiến và cảm ơn Tiên rất là nhiều, và đặc biệt là cảm ơn tất cả khán giả đón xem chương trình Con Tôi Vô Số Tội. Và chương trình được phát sóng lúc 22h50 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Và xin cảm ơn nhãn hàng Ala vượt qua nỗi sợ đái tháo đường đến từ Nhật Bản đã đồng hành cùng chương trình của chúng tôi. Và bây giờ chúng tôi xin chào và hẹn gặp lại. Tôi là Trong Môn. Tôi đã trở lại để tìm kiếm những chiến binh mạnh mẽ, quyết liệt, không bao giờ bỏ cuộc. 13 năm, truyền lửa, truyền nhiệt huyết, tôi sẽ không dừng lại.